Dân bánh cua kìa. Ừ. Ê, 4 giờ đóng cửa đó, bây giờ không đi là trễ đó. Đi chỗ không? Điếp. Mà bé on sandwich nha, grab sandwich. Em đi. Nhà hàng mà. Em nói chứ mà bắt nữa nha. Bánh canh cua lắm nha. Usually mỗi lần ăn á là 2 người là 30 mấy đồng. Đấy, 30 đồng ok. Ở Mỹ Cảnh hả? Kìa, anh thấy chưa? Ở đây nhà hàng Nha mà đâu. Cái này chỉ có một đâu có sao. Còn cái tao cua đó Thôi đó thôi, đây thôi mình ghé. Ở đây ấm hơn á. ấm mà Bự lắm mà. thích cái nó vô mình chết á. Ôi Ngoài sao? này có. Kìa.